lời hay ý đẹp, dẫn lối an nhiên. Hoa nắng chào buổi tối cả nhà. Chào cả nhà thương yêu. Chào cả nhà. Hôm nay Hoa nắng có một chủ đề mà nghe là thấy ảo ma Canada rồi nè. Thần giao cách cảm. Cả nhà đã bao giờ có cảm giác kiểu đang định nhắn cho ai đó thì người ta nhắn tới trước chưa? Hay song sinh mà cùng hắt xì một lúc rồi bảo tao biết mày đang bị cảm. Thì nghe vui đó. Nhưng liệu thần giao cách cảm có thật không? Hay chỉ là trùng hợp hơi khéo tay một chút? Theo National Geographic, nhiều người tin rằng giữa các cặp song sinh, đặc biệt là sinh đôi cùng trứng, tồn tại một đường dây nóng vô hình. Nói nôm na dễ hiểu là liên kết ngoại cảm vượt qua không gian và thời gian, có thể cảm nhận cảm xúc, suy nghĩ, thậm chí là nỗi đau của nhau từ xa mà chẳng cần dùng 5 giác quan. Nghe cứ như phim Marvel ấy phải không? Một số người mô tả đó là kiểu biết thầm lặng, giống như linh cảm bản năng. Người này gặp chuyện gì, người kia cũng thấy bất an, hoặc bỗng dưng cùng nghĩ về một điều cùng lúc. Nhưng, và đây là điểm quan trọng, khoa học đến giờ vẫn chưa có bằng chứng rõ ràng chứng minh hiện tượng này tồn tại thực sự. Các nhà khoa học thường xếp thần giao cách cảm vào nhóm nhận thức ngoại cảm ESP, tức là suy nghĩ và cảm xúc được truyền đi, không qua giác quan, không qua âm thanh, không qua hành động, kiểu như Bluetooth của não người vậy. Nghe thì thú vị, nhưng làm sao kiểm chứng được Bluetooth này hoạt động thật? Từ những năm 1800, người ta đã tò mò rồi. Hội nghiên cứu tâm linh ở London, Society for Psychical Research, SPR, thành lập từ năm 1882, là tổ chức đầu tiên thu thập hàng loạt câu chuyện về thần giao cách cảm, nhất là giữa các cặp song sinh. Một ông tên Frederick W.H. Myers, nhà nghiên cứu tâm linh người Anh, là người đã nghĩ ra luôn cái cụm từ thần giao cách cảm trong cuốn sách năm 1903. Ông kể những trường hợp song sinh cảm nhận được nỗi đau của nhau hoặc là chia sẻ suy nghĩ từ xa. Nghe hay không? Thì hay, nhưng lúc đó chưa có máy đo não, chưa có cảm biến, nên bằng chứng chủ yếu vẫn là nghe nói lại. Qua Mỹ nè, trong thập niên 30, giáo sư Horatio H. Newman ở Đại học Chicago đã làm một trong những nghiên cứu lớn đầu tiên về song sinh. Cùng thời, hai vợ chồng nhà nghiên cứu tâm linh G.B. và Louisa Wright ở Đại học Duke cũng gom đủ câu chuyện ESP, trong đó có cả song sinh cảm nhận nhau từ xa. Nhưng rồi, dù thu hút sự quan tâm nhiều lắm, nhưng các nghiên cứu này vẫn thiếu nền tảng khoa học chắc chắn. Nói thẳng ra là kết quả không ổn định, có khi đúng, có khi chẳng thấy gì cả. Năm 2013, một nghiên cứu đăng trên tạp chí Scientific Exploration thử nghiệm 4 cặp sinh đôi cùng trứng. Một người được hù bằng tiếng ồn lớn hoặc là thay đổi nhiệt độ đột ngột, người còn lại thì ngồi ở phòng khác đeo cảm biến. Kết quả là chỉ có 1 trên 4 cặp cho phản ứng trên mức ngẫu nhiên. Tức là có chút gì đó nhưng chưa đủ để bảo là thần giao cách cảm có thật nha. Gần đây, năm 2024, Thụy Điển cũng góp mặt với một nghiên cứu cực kỳ công phu. 91 thử nghiệm trên các cặp sinh đôi cùng trứng. Một người bị kích thích nhẹ, có thể là âm thanh, hình ảnh hoặc là cảm giác. Còn người kia thì được theo dõi hoạt động điện gia, tức là đo xem cơ thể phản ứng kiểu gì. Trong 18 trên 91 thử nghiệm, giám khảo đoán chính xác thời điểm kích thích, tức là cao hơn xác suất ngẫu nhiên tới 11 lần. Nghe có vẻ kìa, biết đâu có gì đó thật. Nhưng chính nhóm nghiên cứu cũng nói luôn, chưa đủ bằng chứng, chỉ là đáng để nghiên cứu thêm thôi. Bởi vì khi các nhóm khác cố làm lại thì không ra kết quả tương tự. Nói nôm na là làm lần đầu thấy có vẻ hay ho, làm lại thì chẳng còn gì cả. Giờ mình nghe lý do hợp lý hơn nhé.
Theo Nancy Segan, giám đốc trung tâm nghiên cứu sinh đôi ở Đại học California, phần lớn các nghiên cứu không tìm thấy bằng chứng cho ESP. Bà nói, cặp song sinh không cần thần giao cách cảm vì họ đã quá giống nhau rồi. Nói vui chưa, hai người cùng lớn lên trong một nhà, ăn chung món, mặc đồ giống nhau, chơi cùng đám bạn, học cùng trường thì bảo sao không nghĩ giống nhau. Chưa kể, họ còn chia sẻ cùng gen, cùng tính cách nên có xu hướng phản ứng na ná trong nhiều tình huống. Vậy nên khi một người bảo, tôi biết ngay là nó đang buồn, thực ra là vì họ quá hiểu nhau, chứ không phải đang đọc sóng não đâu. Một nhà tâm lý học khác, Tanya Johnson, đồng sáng lập Viện Tâm lý học trẻ em ở Alberta, Canada, cũng nói tương tự. Theo bà, những gì mọi người tưởng là thần giao cách cảm thường xuất phát từ mối liên kết tình cảm sâu sắc và trải nghiệm chung giữa hai người. Nghiên cứu năm 2020 trên tạp chí Neuroscience and Behavioral Reviews cho thấy cặp sinh đôi cùng trứng lớn lên cùng nhau thường phát triển cách suy nghĩ gần như y hệt nhau. Thậm chí, ngay cả khi hai người bị tách ra và nuôi dưỡng ở hai nơi khác nhau, họ vẫn có thể chọn cùng kiểu áo, cùng gu nhạc, thậm chí là cùng tên thú cưng nữa. Kỳ không? Nhưng vẫn là khoa học giải thích được, chứ chưa cần đến ngoại cảm song sinh đâu nha. Còn một hiện tượng tâm lý khá buồn cười gọi là định kiến hồi tướng. Tức là sau khi sự việc xảy ra, ta mới tưởng mình đã biết trước. Kiểu như, ủa, tao linh cảm là nó bị té xe đó mà, nhưng chỉ nói sau khi biết tin. Thực tế thì bộ não mình rất giỏi chấp vá ký ức để mọi thứ trông nhìn hợp lý hơn. Tóm lại, dù thần giao cách cảm là ý tưởng cực kỳ thú vị và nghe cũng hơi thơ nữa, nhưng khoa học đến giờ vẫn nói chưa có bằng chứng thuyết phục. Những gì ta gọi là ngoại cảm có thể là sự đồng điệu cảm xúc, di truyền và kinh nghiệm sống giữa hai người quá thân quen. Vậy nên nếu bạn với người thân nghĩ giống nhau đến đáng sợ, thì hãy coi đó là tín hiệu của sự kết nối sâu sắc, chứ chưa chắc là thần giao cách cảm đâu nha. Còn nếu bạn thực sự muốn thử thì thôi, đừng truyền ý nghĩ, truyền lời chúc và tin nhắn cho chắc ăn. Thôi, nói nhiều kẻo lại thành thần giao cách cảm thiệt đó. Hòa nắng, chúc cả nhà buổi tối chiêu chiêu, ngủ mơ đẹp. Mai dậy có năng lượng liền. Hẹn gặp lại cả nhà trong video kế nhé. Bye bye.